người đã quay lại video của kênh. Hôm nay Bia gặp gỡ tất cả mọi người để chia sẻ với mọi người cách làm quen với cúc Tana và thả bình cúc Tana nha mọi người. Nguyên liệu Bia chuẩn bị hôm nay là một bó cúc Tana. Đây là loại cúc rất là dễ thương và Bia rất là thích. Cúc Tana hay bất kỳ các loại hoa nào sau khi mọi người mua về thì mọi người phải vệ sinh nha. Đối với cúc Tana thì mình vẫn vệ sinh bình thường thôi. Các bạn bỏ bớt lá đi cho nước nó lên, nó nuôi cái hoa được bền hơn, cứng hơn. Cúc Tana là loại hoa thân cỏ nên nó rất là mềm, nó rất là dễ bị gãy. Những cái mắt nhỏ này nè nó rất là dễ bị gãy, nên mọi người thao tác cố gắng nhẹ nhàng một xíu nha. Các bạn bớt lá đi nè, các bạn, mọi người bớt lá đi. Mình vệ sinh lần lượt như vậy, hết cành này tới cành khác. Các bạn biết tại sao không? Tại vì khi mà mình vệ sinh hoa ra, mình thả bình, nhìn cái bình hoa nó rất là gọn gàng nha, và rất là đẹp. Hoa nó cũng bền hơn. Chỉ cần chịu khó một xíu thôi là các bạn sẽ có một cái bình hoa đẹp. Nè các bạn, mình cứ lần lượt như vậy. Đặc biệt là cúc Tana rất là thơm nha, lá cũng thơm nữa. Khi mà các bạn bớt lá này, có những cái lá nó dọc á, nó sẽ bay ra cái mùi thơm rất là dễ chịu nha. Nhưng mà nó chỉ thích hợp với những bạn không bị dị ứng với phấn hoa hoặc là mùi của hoa thôi. Chứ mấy bạn mà bị dị ứng thì nghe mùi rất là khó chịu nha. Bi thì rất là thích, cứ hoa nào thơm là thích. Nè các bạn, tiếp xúc với hoa mình đừng có sợ hoa nó bị hư, bị tổn thương. Các bạn cứ mạnh dạn, nhưng mà mình làm nhẹ nhàng thôi, vừa nhẹ nhàng nhưng mà vừa phải dứt khoát để tránh cái cành hoa nó bị gãy, nó bị rụng bông nha các bạn. Cứ làm nhiều là các bạn sẽ quen thôi, làm sai thì mình làm lại. Mình phải lì lợm vô. Việc nào khó quá thì mình đừng có làm nữa. Mình làm việc khó hơn 100 lần, rồi mình quay lại mình làm cái việc đó nó sẽ đơn giản. Nè các bạn cứ lần lượt bỏ bớt lá đi, chỉ để lại cành với hoa thôi nha các bạn. Để mình để lại một ít những cái lá quá nhỏ thôi. Cúc hôm nay thân rất là cứng nha các bạn, rất là khỏe. Có một mẹo nữa cho các bạn dễ vệ sinh, đó là các bạn có thể cắt gốc cho lên nước trước khi vệ sinh.
Nhưng mà Bi không khuyên mọi người nên làm như vậy nha. Các bạn làm như vậy á, mặc dù lá với hoa nó rất là giòn, rất là dễ, nhưng mà hoa nó sẽ không được đẹp nha. Đó chỉ là cái mẹo để dùng cho các bạn mà ra hoa số lượng lớn thôi. Còn bình thường á, các bạn phải để hoa còn nguyên si ở trong bọc và còn héo nha. Các bạn ra hoa xong mới cho lên bình. Đó là đúng quy trình, đúng nguyên tắc để hoa nó đẹp. Bởi vì lúc trước Bi làm vệ sinh hoa, trước khi được lên thợ cắm, Bi phải làm vệ sinh hoa một thời gian rất là lâu nha các bạn. Và số lượng hoa nó rất là khủng. Hồng thì tính bằng ngàn bó thôi, chứ đừng nói tới cúc nha các bạn. Mình chỉ tuốt một cành hồng thôi mà nó đã tính số lượng là từ trăm tới ngàn bó rồi, thì các bạn không thể nào mà các bạn đứng mà các bạn tuốt từng cành như vậy được nha. Nhìn vô thì ứa gan lắm, nên mình phải làm tốc độ. Lúc đó là Bi sẽ cho lên nước hết rồi bỏ ra vặt sạch, lông lá gì gai gốc mình sẽ lặt hết. Những thợ cắm người ta cắm hoa mà được vệ sinh rồi á, cảm giác nó cũng rất là thích nha. Mình cảm giác mình yêu hoa hơn, mình ngắm hoa nó thoải mái hơn. Chứ mà để rậm rạp như thế này thì chỉ có để ngoài vườn mới đẹp thôi. Đây các bạn, Bi cứ làm lần lượt như vậy thôi, và mình sẽ có một cành cúc tana đẹp. Đôi lúc thì mình sẽ dễ làm gãy những cái cành nhỏ nhỏ, những cành nhánh nha, nhưng mà không sao đâu mọi người. Cúc tana nó rất là nhiều nhánh, gãy thì mình dứt ra mình bỏ luôn. Này các bạn, nhìn cành hoa nó đã trống trải hơn, gọn gàng hơn, đẹp hơn nha. Nha các bạn, đây là bó cúc tana sau khi Bi đã vệ sinh ra. Các bạn nhìn những cái hoa nhỏ li ti rất là đẹp. Cúc tana có thể dùng để làm hoa phụ hoặc là hoa điểm ở trong các sản phẩm hoa cắm hoặc là hoa bó nha mọi người. Tiếp theo, để thả bình cúc tana thì các bạn cũng bó sấy gốc y như những clip trước Bi đã thao tác trên hoa hồng nha các bạn. Và đây là lần thứ hai mình sẽ thực hành cái kỹ thuật bó sấy gốc như vậy. Mình sẽ dùng cành đầu tiên, tiếp theo là cành thứ hai, mình cũng dùng y như hoa hồng luôn. Và cái ngón cái này là cái ngón cố định nha, các bạn đừng bao giờ quên. Cành thứ ba, cành thứ tư, cành thứ năm. Các bạn cứ làm lần lượt như vậy. Và nhớ là cành ở giữa lúc nào cũng cao nhất, và những cành xung quanh các bạn phải giật xuống một xíu rất là nhỏ nha các bạn. Mình không có cảm nhận được, nhưng mà với số lượng nhiều các bạn sẽ cảm nhận được là những cái cành xung quanh này nè, nó sẽ giật một độ thấp xuống để mình tạo ra cái mặt hoa hình cầu. Khi mình thả vô bình, nó bung tự nhiên á, nó sẽ tạo ra một cái mặt hoa hơi tròn một xíu nha mọi người, và nó tròn đều rất là đẹp. Đây các bạn chú ý, bây giờ xong rồi, chỉ đơn giản vậy thôi. Và nên nhớ là sẽ có một số người hỏi
chiều cao của mình cỡ này thì Hoa có thể cao bao nhiêu? Chiều cao mình cỡ này thì mình có thể cho Hoa cao bằng chiều cao của mình, hoặc là hơn 1/3 một xíu nữa. Cỡ này nha mọi người là cân đối. Còn xoàng ngang ra thì chỉ bằng nửa chiều cao của bình thôi. Các bạn nên nhớ quy luật cân bằng của cái bình hoa đó nha, để khi mình cắm sản phẩm hoặc là khi mình thả bình, cái bình hoa nó sẽ cân đối và nó đẹp. Đây, Bi sẽ ước chừng khi thả vào bình, Bi sẽ để chiều dài cỡ này. Với cúc Tana là thân thảo nhưng mà nó cũng hơi cứng một xíu, các bạn chỉ cắt xéo một ít thôi nha các bạn, đừng cắt xéo nhiều quá, nó sẽ rất là nhanh úng gốc. Và nước cho ở phía trong bình cũng ít thôi nha mọi người. Mặc dù này nó nhẹ và nó dễ lật bình, nhưng mà khi mình cho nước ít như vậy á, cái lượng chiều dài gốc ngập trong nước nó sẽ ít, và cái khoảng ngập đó nó sẽ bị ống ít nha mọi người. Mọi người cho nước quá nhiều nó sẽ ống rất là nhanh, và cái lớp vỏ này nè nó sẽ bị hư rất là nhanh nha. Mọi người nhớ nước ở trong bình mọi người cho ít thôi đối với cúc Tana đây mọi người. Và xong khi mình thả vô bình tự nhiên thôi, mình bó xéo gốc và mình thả vô bình là bó hoa nó đã cố định ở trong bình, rất là đẹp. Mọi người cứ xem, chỉ vài thao tác đơn giản thôi các bạn sẽ có một bó cúc Tana dễ thương. Với hoa tươi mà các bạn trưng ở phòng khách hoặc là bàn làm việc mỗi ngày thì cảm giác mình sẽ yêu đời hơn nha, và rất là nhiều năng lượng. Đặc biệt là cái cúc Tana này nó rất là xinh, nó rất nhỏ nhỏ này, các bạn nữ có thể rất là thích. Cảm ơn mọi người đã theo dõi clip của Bi. Đó là một số điều Bi xin chia sẻ với các bạn làm quen với cúc Tana và thả bình tự nhiên. Cảm ơn mọi người đã theo dõi clip. Nếu thấy hay mọi người hãy cho Bi một like, đăng ký kênh và chia sẻ để nhiều người được xem hơn nha mọi người. Bi xin chân thành cảm ơn. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở các clip tiếp theo.